Trâu rừng châu Phi thường được gọi là mafia trong vương quốc của các loài động vật vì đôi mắt cương nghị cùng phong thái bất cần của chúng khiến cho chúng ta khiếp đảm. Trâu rừng châu Phi là những kẻ chuyên đi đòi nợ của vùng Kruger, một loài sinh vật yên tĩnh nhưng rất mạnh mẽ, và chúng không thích bất kỳ loài sinh vật nào làm gián đoạn công việc hàng ngày của chúng. Hơn nữa, trâu rừng châu Phi cũng là một trong 5 loài thú săn nguy hiểm nhất và bị mọi người hiểu lầm nhiều nhất. Vậy liệu trâu rừng châu Phi có thực sự là loài sinh vật xấu xa như tên thường gọi của chúng, hay đây thực sự chỉ là sự hiểu lầm? Chúng ta hãy cùng nhau khám phá những điều bí ẩn về loài sinh vật này để trả lời câu hỏi trên nhé. Về kích thước, trâu rừng châu Phi là loài sinh vật rất khỏe mạnh. Chiều cao nếu tính từ vai xuống chân của chúng thì có thể cao từ 1 đến 1,7 m và chiều dài cơ thể có thể dài từ 1,7 đến 3,4 m, kết hợp với chiếc đuôi dài từ 70 đến 110 cm. Chúng là loài có cơ thể dài và săn chắc hơn nếu so với các loài động vật có kích thước lớn thuộc họ trâu bò khác. Chiều dài cơ thể của trâu rừng châu Phi có thể vượt qua chiều dài cơ thể của loài trâu rừng châu Á. Tuy nhiên, loài trâu ở châu Á nặng hơn và cao hơn. Hơn nữa, đôi chân của trâu rừng châu Phi tuy rất săn chắc nhưng khá ngắn, vì vậy chiều cao khi đứng của chúng cũng tương đối thấp. Trọng lượng cơ thể của loài sinh vật này có thể từ 425 đến 870 kg, và thông thường con đực sẽ lớn hơn con cái khi đạt đến ngưỡng trọng lượng này. Trâu rừng châu Phi có một cặp sừng được uốn cong độc đáo và vô cùng cứng cáp khi chúng khoảng 7 đến 8 tuổi. Hợp với chiếc vương miện vững chắc bao bọc hộp sọ ở nơi mọc sừng. Có lẽ do trâu cái và trâu đực rất thích cắm sừng nhau nên loài trâu này mới có cặp sừng ấn tượng như vậy. Về môi trường sống, trâu rừng châu Phi là một trong những loài ăn cỏ phổ biến nhất ở châu Phi. Chúng sống ở các vùng hoang mạc, đầm lầy và ngập lụt, cũng như các cánh đồng cỏ nhiệt đới và các khu rừng trong những ngọn núi lớn ở châu Phi. Loài trâu này thích môi trường sống có cây cối rậm rạp như những đồng cỏ lau hoặc các bụi rậm, nhưng chúng cũng có thể được tìm thấy ở những khu rừng thoáng đãng. Mặc dù trâu rừng châu Phi không có nhu cầu đặc biệt gì về môi trường sống, nhưng chúng cần được cung cấp nước hàng ngày, và vì vậy chúng thường dựa vào các khu vực có nguồn nước chảy quanh năm. Giống với ngựa vằn đồng bằng, trâu rừng châu Phi cũng có thể sống trên các bãi cỏ cao và thô. Khi kiếm ăn, trâu rừng châu Phi sẽ dùng lưỡi cùng hàm răng cửa rộng của mình để ăn cỏ, và chúng ăn nhanh hơn hầu hết các loài động vật ăn cỏ khác ở châu Phi. Một điều đặc biệt là trâu rừng châu Phi sẽ không sống trong những khu vực cỏ bị giẫm đạp hoặc cạn kiệt trong một thời gian dài. Về kẻ thù tự nhiên, trâu rừng châu Phi có ít kẻ săn mồi. Chúng có khả năng tự vệ trước sư tử và cũng có thể giết chúng. Sư tử thường xuyên săn và ăn thịt trâu rừng châu Phi, và ở một số vùng, trâu rừng châu Phi còn là con mồi chính của sư tử. Thông thường cần có nhiều con sư tử mới có thể hạ gục được một con trâu trưởng thành, nên sư tử thường mang theo cả đàn lớn để tham gia vào cuộc săn đuổi trâu rừng. Tuy nhiên, có một số trường hợp được báo cáo rằng những con sư tử đực trưởng thành đi săn đơn lẻ cũng đánh bại được những con trâu trưởng thành. Hơn nữa, cá sấu có kích thước trung bình thường cũng sẽ tấn công trâu rừng, nhưng là những con đã già và sống đơn lẻ hoặc đàn con non của loài trâu này. Mặc dù chúng cũng có khả năng giết chết những con trưởng thành và khỏe mạnh. Tuy nhiên, những con cá sấu sông Nin đực già và rất lớn có thể trở thành kẻ săn mồi thường xuyên đối với trâu rừng châu Phi. Ngoài ra, báo hoa mai cũng là một trong những kẻ thù của trâu rừng, nhưng chúng thường săn con non. Tuy nhiên, ở một số khu vực, báo hoa mai dường như không săn trâu rừng hoặc là một mối đe dọa không đáng kể. Linh cẩu đốm và chó hoang châu Phi cũng là những kẻ săn con non của trâu rừng châu Phi. Mặc dù những đàn linh cẩu đốm lớn hơn đã được ghi nhận có thể giết chết cả trâu cái. Chủ yếu là những con đang mang thai, và trong một số trường hợp hiếm hoi, chúng cũng săn cả trâu đực trưởng thành. Các nhà nghiên cứu thường không quan sát thấy linh cẩu đốm tấn công trâu rừng, nhưng các phân tích trong một số nghiên cứu cho thấy trâu rừng châu Phi chiếm phần lớn trong khẩu phần thức ăn của loài linh cẩu này. Điều này cũng có thể giải thích là do linh cẩu đốm ăn xác của những con trâu đã bị sư tử giết chết. Vì đàn trâu rừng có thể dễ dàng phòng vệ trước đàn linh cẩu, nên việc tấn công một con trâu trưởng thành là một việc rất mạo hiểm đối với linh cẩu. Một số nhận xét về sở thích săn mồi của loài linh cẩu đốm cho biết chúng thường tránh săn trâu rừng châu Phi. Chó hoang châu Phi thường cũng sẽ tránh trâu rừng hết sức có thể. Chúng hiếm khi tấn công những con trưởng thành và chỉ tấn công con non hoặc con chưa trưởng thành. Trâu rừng châu Phi ăn những gì?
là loài động vật ăn cỏ, vì vậy chúng chỉ ăn thực vật mà thôi. Mặc dù chúng dường như mang bản chất hung hăng của loài động vật ăn thịt, nhưng trên thực tế chúng chỉ thích hợp để tiêu hóa thực vật và các loại thảo mộc. Thức ăn yêu thích của loài trâu rừng châu Phi này là cỏ và cây bụi. Đôi khi chúng cũng có thể ăn các loài côn trùng, nhưng điều này rất hiếm khi xảy ra. Do kích thước to lớn của chúng nên việc được cung cấp đủ nước là cần thiết. Chúng sẽ không bao giờ cách xa sông quá 15 cây số. Về phạm vi lãnh thổ, phạm vi lãnh thổ của trâu rừng châu Phi có diện tích từ dưới 50 km² đến hơn 1.000 km², tùy thuộc vào các yếu tố như lượng cỏ và nước, mật độ và sự cạnh tranh giữa các loài. Không có gì lạ khi các lãnh thổ của chúng đang xen lẫn nhau, và các đàn trâu đôi khi sẽ hợp lại thành một đàn lớn trong thời gian ngắn nếu các đàn gặp nhau. Đàn trâu thường đi dọc theo những con đường quen thuộc quanh phạm vi lãnh thổ của chúng. Trâu rừng châu Phi có thực sự nguy hiểm không? Thực sự tùy vào trường hợp, nhưng miễn là các bạn không làm phiền đến chúng và tránh xa đàn con của chúng thì bạn sẽ an toàn thôi. Các cuộc tấn công của trâu rừng khá phổ biến đối với các thợ săn ở Uganda. Những người này đã đặt tên cho chúng là Big Five, nghĩa là một trong 5 dã thú nguy hiểm nhất ở châu Phi. Trâu rừng châu Phi tạo ra những tiếng kêu khác nhau. Các nhà nghiên cứu đã xác định được rằng có 5 tiếng kêu chính mà trâu rừng sử dụng để trao đổi với nhau. Âm thanh có âm vực thấp và cách nhau từ 3 đến 6 giây, dùng để báo hiệu phương hướng mà đàn trâu sẽ di chuyển. Những âm thanh trở nên dữ dội hơn và có âm vực cao hơn một chút sẽ báo hiệu cho đàn trâu thay đổi hướng đi. Các nhà nghiên cứu cũng quan sát thấy được trâu rừng kêu ma thật dài khi chúng đến gần các hố nước. Âm thanh này có thể đơn giản là biểu hiện của sự vui vẻ, mãn nguyện hoặc mong đợi một điều gì đó. Để thể hiện sự hung hăng, thông thường được dùng đối với đồng loại. Các con vật này sẽ phát ra những tiếng gầm gừ kéo dài và ầm ầm. Cuối cùng, khi cả đàn cảm thấy chúng đang bị đe dọa bởi những kẻ săn mồi như sư tử hoặc cá sấu, chúng sẽ phát ra âm thanh "oa" kéo dài. Đàn trâu rừng châu Phi quyết định bằng cách bỏ phiếu. Các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra một hiện tượng kỳ lạ ở trâu rừng cái. Chúng thực hiện việc bỏ phiếu để quyết định hướng di chuyển của đàn. Trong thời gian nghỉ ngơi, những con cái ngồi trên mặt đất và quay đầu về hướng chúng cho rằng đàn của mình sẽ di chuyển đến. Sau khi thời gian nghỉ ngơi kết thúc, đàn trâu sẽ di chuyển theo hướng mà đa số những cá thể trong đàn đã hướng đến. Khía cạnh thú vị nhất của hành vi này là trâu rừng cũng có tính cộng đồng. Việc phân chia cấp bậc để thống trị dường như không ảnh hưởng đến việc quyết định phiếu bầu của từng cá thể trong đàn. Khá là công bằng, trâu chủ, văn minh. Con non chỉ được sinh ra vào mùa mưa. Trâu rừng châu Phi là loài đa phu, đa thê, nghĩa là cả con đực và con cái đều giao phối với nhiều bạn tình khác nhau. Lý do khiến cặp sừng của chúng bự tráng như vậy. Trâu rừng cái thường sinh sản 2 năm một lần. Chúng thường mang thai khoảng 11 tháng rưỡi trước khi sinh con non mới, và điều này chỉ xảy ra vào mùa mưa. Nhờ có nhiều thảm thực vật và nước uống trong mùa mưa, con non mới sinh có cơ hội sống sót cao hơn so với khi chúng được sinh ra trong mùa khô. Con non mới sinh thường sẽ giấu mình trong các thảm thực vật một vài tuần đầu tiên và thỉnh thoảng được mẹ chăm sóc trước khi chúng gia nhập đàn chính. Sau đó con non tiếp tục sống cùng mẹ trong khoảng 1 năm trước khi chúng có thể sống độc lập. Con đực thường sẽ rời đi để tham gia vào những đàn đơn thân khi chúng được 2 tuổi. Đàn trâu rừng châu Phi cũng phân chia cấp bậc. Trâu rừng có cấu trúc xã hội phức tạp dựa trên những gì mà các nhà khoa học gọi là hệ thống phân cấp thống trị. Điều này có nghĩa là sự gắn kết xã hội trong đàn của chúng phần lớn được điều chỉnh bởi những con đực và con cái thống trị. Sự thống trị được thiết lập bởi sức mạnh, kích thước và tuổi tác của các cá thể nhất định, kết hợp với sự tương tác của chúng đối với các cá thể khác trong đàn. Những con đực và con cái thống trị sẽ đi với nhau trong cùng một nhóm. Chúng cùng những con trâu cái có quan hệ họ hàng tạo thành đàn chính, trong khi một nhóm cùng những con đực cấp thấp và những cá thể có tuổi tác lớn hơn tạo thành đàn phụ. Những con đực chưa trưởng thành sẽ giữ khoảng cách với con đực thống trị, và đặc điểm nhận biết giữa chúng được xác định bởi độ dày của sừng. Càng phức tạp hơn khi vào mùa khô, những con đực thường tách khỏi đàn và hình thành các nhóm đơn thân.
Chúng sẽ trở lại gia nhập vào đàn chính vào mùa mưa để giao phối với con cái. Đối với trâu rừng, quân số chính là sức mạnh. Đàn càng lớn thì chúng càng có khả năng tự bảo vệ mình khỏi những kẻ săn mồi. Khi đối mặt với những kẻ săn mồi, trâu rừng sẽ tạo thành một vòng tròn bao quanh những con non hoặc những cá thể già yếu và để lộ cặp sừng to lớn, sắc nhọn về phía kẻ thù. Việc tạo thành vòng tròn như thế rất hiệu quả và giúp ngăn chặn những kẻ săn mồi tiếp cận những cá thể không đủ sức chiến đấu trong đàn. Trâu rừng châu Phi nổi tiếng với việc có một trí nhớ vô cùng đặc biệt. Chúng có thể nhận ra một người, chẳng hạn như thợ săn trước đây từng làm tổn thương chúng, và tấn công người đó trong lần đối đầu tiếp theo. Và đối với sư tử cũng như thế. Chúng sẽ phòng ngừa bằng cách giết đàn con của những con sư tử đã từng tấn công đàn trâu. Vâng, những kẻ có trí nhớ tốt thì rất hay thù dai. Mặc dù không phải là loài họ trâu bò chạy nhanh nhất với tốc độ đạt 5-6 km/h, nhưng trâu rừng châu Phi vẫn có thể chạy thoát khỏi sư tử. Tuy nhiên, nếu những kẻ săn mồi tăng tốc nhanh hơn thì sẽ khiến cho đàn trâu dễ dàng bị phục kích. Trâu rừng không có thị lực tốt nhưng thính giác và đặc biệt là khứu giác của chúng rất phi thường. Trâu rừng châu Phi thường kiếm ăn vào ban đêm hoặc trong những khoảng thời gian mát mẻ trong ngày. Điều này giúp chúng tồn tại khi thời tiết trở nên khắc nghiệt. Trâu rừng thực sự là một vận động viên bơi lội cừ khôi. Chúng có thể bơi qua các vùng nước sâu để tìm những khu vực có lượng cỏ tốt hơn. Trâu rừng châu Phi là một trong những loài nguy hiểm nhất trong số 5 loài Big Five ở châu Phi vì chúng chỉ âm thầm phục kích đối thủ mà không hề phát ra bất kỳ tín hiệu cảnh báo nào. Loài chim mà các bạn thường thấy đậu trên lưng của trâu rừng châu Phi được gọi là Oxpecker. Loài chim này có quan hệ cộng sinh với trâu rừng châu Phi và chúng giúp đuổi ve hoặc côn trùng bám trên lưng của những con trâu. Trâu rừng thực sự phụ thuộc vào nguồn nước và có thể tiêu thụ đến 35 lít nước cùng một lúc chỉ trong vài phút. Nội dung mình muốn trình bày về trâu rừng châu Phi đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại trong clip động vật tiếp theo nhé.